Xin kính chào quý vị. Cứ mỗi độ Tết đến xuân về thì mọi người mọi nhà đều nô nức chuẩn bị cho gia đình mình trang trí hoa cảnh, rồi chuẩn bị nhà cửa cho khang trang để đón mừng năm mới. Trong đó vấn đề thực phẩm, những cái món ăn cổ truyền của ngày Tết là không thể thiếu được, đặc biệt là người dân Nam Bộ của chúng ta. Hôm nay phòng khám Thạnh Trị xin mời quý vị cùng với dược sĩ Ngọc Quyên, chúng ta sẽ điểm sơ về coi là ở miền Nam chúng ta thì trong ngày Tết cổ truyền có những cái món ăn gì trong những cái ngày Tết sắp tới này. Thưa quý vị và các bạn, trong cái ngày Tết cổ truyền thì cái mâm cơm trong gia đình là một cái điều mà hết sức là thiêng liêng, bởi vậy người ta nói là ăn Tết mà, cho nên là những cái món ăn là phải là đặt lên hàng đầu để cùng với con cháu, để cùng với mọi người quây quần bên mâm cơm gia đình để hưởng những cái không khí vui tươi hạnh phúc của ngày Tết. Thưa Bảo Quyên, em là một cái người con gái Nam Bộ thì chắc là em biết rất rành về những cái món ăn của người Nam Bộ chúng ta trong cái dịp Tết. Thì em có thể giới thiệu cho tất cả quý vị những cái món ăn mà thường gặp trong cái ngày Tết Nguyên Đán của mình được không? Dạ được ạ. Ngày Tết thì nhà em thì đầu tiên là phải có bánh tét trước. Đúng rồi, bánh tét là bánh tét là cái hương vị không có thể thiếu vào cái ngày Tết. Đúng rồi. Năm nào mẹ với lại anh chị em cũng quây quần để nấu một cái nồi bánh tét. Đúng rồi, cái nồi bánh tét mà mình cái hình ảnh mà một người mẹ già rồi một đàn em nhỏ mà quây quần ở bên cái bếp lửa hồng, phải không Bảo Quyên? Dạ, đúng rồi. Canh chờ cái nồi bánh tét để mà đón cái thời khắc giao thừa. Thì cái đòn bánh tét ở miền Nam mình thì là bánh tét, còn ở ngoài miền Bắc thì người ta có bánh chưng, đúng không Bảo Quyên? Như vậy thì cái đặc thù của từng vùng miền mà có những cái loại bánh, những cái loại thực phẩm khác nhau. Thì như Bảo Quyên nói đó thì cái người miền Nam của mình thì cái bánh tét là không thể thiếu trong cái 3 ngày Tết được. Và như vậy thì cái không khí mà quây quần ở bên cái bếp lửa hồng để mà cùng với gia đình anh em canh cái nồi bánh tét để mà đón cái thời khắc giao thừa, rồi cái nồi bánh tét thì mình những cái món mà mặc dù là thường ngày nó rất là bình thường thôi, nhưng mà với cái ngày Tết thì mình thấy nó thiêng liêng, phải không Bảo Quyên? Dạ đúng rồi. Như vậy thì mình sau khi mà mình gói Tết thì mình cúng ông bà, rồi mình dâng lên cúng ông bà, sau đó mình làm quà biếu cho bà con dòng họ, anh chị em. Cái đó là cái nét văn hóa đặc thù của người miền Nam chúng ta ha. Rồi kế đến là Bảo Quyên có giới thiệu một cái loại nào khác nữa không? Loại thực phẩm nào, cái món ăn nào mà đặc thù của người miền Nam nữa không? Dạ, cái món kế tiếp không thể thiếu đó là cái nồi thịt kho tàu. Đúng rồi, hay là còn gọi là thịt kho rệu phải không Bảo Quyên? Dạ đúng ạ. Bảo Quyên có thể nói sơ về cái cách nào để mà mình nấu cái món này không? Dạ. Nguyên liệu thì cũng đơn giản lắm, hầu như là mọi gia đình, tất cả những cái người phụ nữ đều có thể nấu được cái món ăn này để mà phục vụ được cho gia đình và dâng lên cúng ông bà tổ tiên Đúng rồi, tại vì cái người phụ nữ miền Nam của mình thì được có cái nổi tiếng là rất là khéo việc nữ công gia chánh, nấu những món ăn là cái tài đặc biệt của người phụ nữ miền Nam, mà không có ở một cái người phụ nữ nào mà có thể sánh được với lại cái sự khéo léo của người phụ nữ miền Nam, phải không em? Thịt kho tàu thì tôi cũng rất là thích ăn. Ăn mà đặc biệt là mình ăn với dưa chua, phải không? Dạ đúng rồi, ăn với dưa kiệu. Dưa kiệu. Dưa chua, dưa kiệu thì nó sẽ làm giảm bớt cái độ béo của cái thịt kho, người ta còn gọi là thịt kho tàu, phải không Bảo Quyên? Đó là cũng là món ăn là rất là thích, mặc dù thường ngày mình cũng vẫn ăn rồi, nhưng mà trong ngày Tết thì không thể thiếu được. Đó là một cái món. Rồi còn cái món nào Bảo Quyên có thể chia sẻ với cộng đồng mạng được không? Còn một cái món nữa cũng là một cái đặc sản truyền thống của người Việt Nam, đó là cái canh khổ qua. Người ta nói canh khổ qua có nghĩa là
cái khổ nó sẽ qua đi, cho À. nên trong cái mâm ngày Tết nó thường là có canh khổ qua. Đúng rồi, cái đó thì là một cái cầu mong của mọi gia đình. Dạ. Người miền Nam mình thì thường là thích những cái từ mà nào mà nó đồng âm thì mình Dạ. sẽ lấy cái đó để mà mình gán cho những cái ý nghĩa sâu xa trong cái món ăn, phải không Bảo Quyên? Dạ. Vậy thì là kính thưa quý vị, canh khổ qua là một cái món ăn truyền thống không thể nào thiếu trong mỗi gia đình, đặc biệt là cái mâm cơm ngày Tết. Qua cái âm tiết của cái từ khổ qua thì mọi người chúng ta đều mong là những cái nỗi cực khổ nhọc nhằn của một năm nó sẽ được qua đi. Đúng như vậy không Bảo Quyên? Dạ đúng ạ. Mà Bảo Quyên đúng là một cái người phụ nữ là rất là khéo léo và rất là rành về những cái món ăn của người dân miền Nam mình trong cái dịp Tết Nguyên Đán. Còn các cái loại thức ăn nào nữa Bảo Quyên có thể chia sẻ được không? Dạ, thì còn một cái món mà cũng không thể thiếu được, đó là cái món các loại dưa để ăn kèm chung với lại món thịt kho tàu. Nó sẽ giúp cho cái hệ tiêu hóa của mình nó được tốt hơn khi mà mình ăn thịt dầu mỡ trong những cái ngày Tết. Đúng rồi, Bảo Quyên, kính thưa quý vị, Bảo Quyên là một dược sĩ của phòng khám Thành Trị chúng tôi. Cái vấn đề an toàn thực phẩm trong những ngày Tết là luôn luôn được chúng tôi đặt ra. Và dược sĩ Bảo Quyên vừa chia sẻ với quý vị là khi mà mình ăn những cái món ăn có dầu mỡ nhiều không tiêu thì mình nên ăn kèm với các loại dưa, phải không Bảo Quyên? Dạ đúng ạ. Chính những cái chất men vi sinh ở trong các cái loại mà dưa nó sẽ làm cho hệ tiêu hóa mình được tốt hơn. Dạ đúng rồi. Kính thưa quý vị, dưa cũng là một cái món ăn không thể thiếu trong mỗi gia đình của người miền Nam chúng ta, đặc biệt là trong dịp Tết này. Rồi những cái màu sắc rất là bắt mắt như quý vị nhìn thấy ở trên hình ảnh. Cảm ơn Bảo Quyên đã chia sẻ những cái điều hết sức lý thú. Sau đó là còn những cái món ăn gì mà làm cho cái bữa tiệc cuối năm của mình cũng như là các cái bữa tiệc trong ngày Tết nó được sinh động hơn không? Dạ, để thay đổi cái khẩu vị thì cũng còn một cái món gọi là lạp xưởng. Mà lạp xưởng thì cái hương vị nó rất là đặc trưng, rất là ngon, mà hầu hết mọi gia đình đều sắm cho mình để mà đãi khách, đãi bà con cô bác cũng như là mấy cháu nhỏ. Đúng rồi. Dạ. Ở nhà mình cũng vậy, cũng rất Dạ. là thích cái món lạp xưởng này. Dạ. Bảo Quyên, trong các món ăn truyền thống mà trong ngày Tết thì lạp xưởng là một cái món ăn không có thể nào mà thiếu trong cái mâm cơm gia đình. Rồi ngoài những cái thức ăn như vậy thì còn có những cái món ăn gì mà để vừa mang cái tính chất là ăn cho vui chơi giải trí được trong những cái lúc mà mình ngồi mình hàn huyên tâm sự, mình đi thăm viếng bạn bè, bà con anh em, mà mình ngồi mình dùng trà nước rồi mình có thể thưởng thức những cái món ăn đó không? Dạ, có mứt Tết ạ. Đúng rồi, nãy giờ Dừa. Bảo Quyên mình quên mất. Rất loại mứt. Dạ. Rồi Bảo Quyên có thể chia sẻ một số các cái loại mứt cho khán giả được biết về các cái loại mứt ở miền Nam mình không? Dạ, ở miền Nam mình thì có mứt dừa, mà mấy năm nay thì có nhiều cái loại trái cây người ta có thể chế biến thành những cái loại mứt rất là ngon. Ví dụ như là mứt dừa, mứt tắc, mứt mãng cầu, hoặc là hiện giờ thì con có thấy có mứt Nhiều loại mứt phải không Bảo Quyên? Dạ đúng ạ. Có nhiều loại mứt mà cũng thời thượng, cũng rất là tốt cho sức khỏe ạ. Đúng rồi. Mứt cũng là một cái món mà không thể thiếu trong trong mỗi gia đình trong cái ngày Tết. Thì ngoài cái hương vị của đặc thù của nó còn giống như là một cái món quà để cho các em nhỏ nó được vui chơi, nó được ăn trong ngày Tết. Bởi vì ông bà mình nói là ăn Tết mà phải không Bảo Quyên? Những cái ngày Tết là những cái ngày mình được nghỉ ngơi, mình được có những cái món ăn đặc sắc của cái ngày Tết để cho cái hương vị ngày Tết nó được có ý nghĩa hơn, phải không Bảo Quyên? Như hồi nãy Bảo Quyên nói đó thì trong số các cái thức ăn ngày Tết thì thường là nó có nhiều dầu mỡ. Thì cái đường tiêu hóa của mình có thể là nó không có được bảo đảm tốt lắm. Thì còn có cái loại mứt bánh hay gì mà nó làm cho nóng ấm cái hệ tiêu hóa mình lên chẳng hạn, thì Bảo Quyên có thể giới thiệu cho quý vị khán giả tham khảo được không? Dạ, để giúp cho cái hệ tiêu hóa nó được tốt hơn khi mình ăn những cái thức ăn nhiều dầu mỡ khó tiêu thì mình có mứt gừng mứt gừng. Đúng rồi, mứt gừng nóng ấm phải không Bảo Quyên? Nóng ấm mà cũng rất là ngon đúng rồi. Quý vị thấy không?
Khi mà mình mà tham dự những cái bữa tiệc mà thịnh soạn đó thì thường là cái bụng mình nó không có được tiêu hóa cho tốt đó, thì mình khi mà mình dự cái bữa tiệc đó nó cũng mất cái sự thú vị đi. Thì cái mứt gừng là một cái trong những cái món ăn giống như là cái món tráng miệng, phải không Bảo Quyên? Dạ đúng rồi. Làm cho cái hệ tiêu hóa mình nó được tiêu hóa tốt. Tốt rồi. Thì theo Đông y thì gừng là nó có cái tính nóng ấm, phải không Bảo Quyên? Dạ. Nó làm cho cái hệ tiêu hóa mình nó được tiêu hóa tốt, nó giúp cho cái sức khỏe của mình được bảo đảm trong những ngày Tết. Rồi ngoài đó là còn có những cái món ăn gì mà nó dành cho các cái phía nam giới đó, người ta ngoài cái mít bánh rồi hàng ngày người ta có thể là gặp nhau thì người ta uống một vài chung rượu Tết. Thì có những cái món ăn nào mà có thể giúp cho như phái nam bây giờ cả phái nữ cũng vậy, mình uống một vài ly rượu để mình mừng xuân, mình chúc tuổi cho nhau, thì Bảo Quyên có thể giới thiệu được những cái món ăn nào mà nó có thể đáp ứng được những cái yêu cầu đó không? Dạ, có một cái món ăn cũng rất là ngon, đó là các loại gỏi mà trong Nam mình kêu là gỏi. Đúng rồi. Nó là mấy cái món nộm mà giống như là gỏi gà, xé phai hoặc là gỏi đu đủ. Tất cả các loại rau củ mình có thể làm gỏi với tất cả các nguyên liệu mình có sẵn. Cũng rất là ngon. Trời ơi, Bảo Quyên nói là làm mình lại muốn uống một chút rượu rồi. Nhất định là mùa xuân năm nay khi mà bạn bè tới nhà mình hoặc mình đi thăm thú bạn bè thì nhất định là không thể thiếu được chén rượu, phải không Bảo Quyên? Mà có những cái món ăn như Bảo Quyên vừa chia sẻ thì thật là thú vị, phải không? Kính thưa quý vị, đó là những cái món ăn mà đặc sản của người miền Nam, và đó cũng là những cái món ăn mà không, mặc dù thường ngày thì nó rất là bình thường thôi, nhưng mà với cái không khí ngày Tết, những cái dư âm, những cái hoạt động mà của ngày Tết mà trên toàn xã hội đem lại đó, thì mình cứ cảm thấy là nôn nao, mà mong là cùng với mọi người mình đón mừng xuân mới với những cái món ăn thật là đặc trưng của miền Nam chúng ta. Thì đó là cũng cái điều mà rất là hữu ích cho tất cả mọi người chúng ta. Vậy thì nhân dịp năm mới này thì Bảo Quyên có nhắn gửi cái gì với bà con mình với cương vị là một dược sĩ, để cho mà mình dùng những cái thực phẩm để cho nó bảo vệ được cái sức khỏe, tránh được những cái vấn đề mà không tốt cho sức khỏe, đặc biệt là trong cái giai đoạn này thì vấn đề an toàn thực phẩm là vấn đề rất là quan trọng. Bà Quyên có thể chia sẻ một vài cái bí quyết gì để cho bà con mình giữ sức khỏe, đặc biệt là cái hệ tiêu hóa trong mấy ngày Tết không? Dạ, ngày Tết thì có rất là nhiều những cái món ăn ngon, mà cũng có nhiều những cái thức ăn mà tốt cho sức khỏe. Thì kính thưa quý vị, chúng tôi vừa trình bày với quý vị những cái món ăn đặc sản, những cái món ăn đặc thù mang cái tính truyền thống văn hóa của người dân Nam Bộ chúng ta. Một cái món ăn mà thường ngày chúng ta vẫn thường dùng, nhưng mà trong cái không khí Tết, cái hương sắc mùa xuân nó đến thì chúng ta ăn những cái món ăn đó nó mang một cái trạng thái hoàn toàn khác, phải không Bảo Quyên? Mình nôn nao, mình thấy những cái món ăn đó nó ngon hơn thường ngày, nó hấp dẫn hơn thường ngày, phải không Bảo Quyên? Mà một gia đình nào cũng phải cần có chuẩn bị những cái món ăn đó. Và là một người phụ nữ, một người con gái Nam Bộ như vậy thì em có cái tài nấu ăn như thế này thì là được cha mẹ em truyền lại cho mình, hay là em tự học? Dạ, phần lớn là cha mẹ truyền lại ạ. Đúng rồi, đó là một cái nét đẹp của người phụ nữ Nam Bộ, phòng Bảo Quyên. Thì những cái đó là những cái món ăn mà mình vừa chia sẻ với Bảo Quyên để cho mọi người đều tham khảo những cái món ăn, rồi có dịp để mình ôn lại những cái nét văn hóa về ẩm thực của Nam Bộ chúng ta trong cái ngày Tết, phòng Bảo Quyên. Xin chân thành cảm ơn Bảo Quyên đã chia sẻ những cái kiến thức về ẩm thực của người dân miền Nam của chúng ta. Nếu quý vị yêu thích kênh của Phòng Khám Thạnh Trị chúng tôi, xin quý vị nhấn một like, một đăng ký chia sẻ và chia sẻ bên dưới màn hình. Nhân dịp năm mới, Phòng Khám Thạnh Trị cũng xin kính chúc quý khách một mùa xuân mới an lành, hạnh phúc, mọi người mọi nhà đều được an vui. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Xin chào. Xin chào, chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới.